Cất chào công tử. Kìa tiểu thư, trong hoàn cảnh này mà tiểu thư còn gọi tôi hai tiếng công tử, sao tôi nghe nó chua chát quá. Công tử còn giận à? Tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được. Trước tâm chân tình mà tiểu thơ nó ban tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã chạy thân lưu lạc giữa phong trong cuộc đời giá cả bạc đẹp kinh quan. Tôi vẫn còn có tiểu thơ là một khách chi âm, cứ xử là kẻ chắc tay nên tôi đành ôm thật. Xin cứ nặng lời mỉa mai, em cúi mặt đợi chờ. Nhân quân hơn của ai? Tiểu thơ ơi, tôi vẫn còn mang nặng ơn nghĩa tiểu thơ. Biết bao giờ mới trả xong. Trần Lãng ơi, em đâu dám học đòi những trang thiếu phụ ngày xưa. Đã cắt tóc bán lấy tiền tiền dòng lãi kinh ưng thi. Đây mở hành trang trang chớp một thông tình, dạ số bạc mòn em đã chắc chiêu trong những ngày xóm quê tần tao. Tiểu thư, em xin trang trọng trao tay ân cần đưa tiền kẻ đang trên. Vào đây tâm sự của riêng mình, em đã dám vượt khói môn bên cầu dựng qua, vì năng nghĩa cán thường bước qua dòng lễ giao thị phi. Ngài bạn hộ thân đề làm phản chánh tông tổ, em không dám mong cùng ai vui đạo sương thùy. Nếu chẳng ý tương chúc nghĩa tương giúp giới cha em hãy về điều ân quán. Tiểu thư, sự bất nghĩa của cha em khi như ngọn đồi hàng mòn, cùng tình của em thì cao vời với ngọn thay sơn. Trần Lãng ơi, còn đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tâm sơn. Ngày tháng lụng dần trong yêu quạnh, lòng cầu nguyện cho ai là
gặp được chúng công dâm. Chạch hình rụng bóng ai chập chờn bên ánh lửa. Có đo gom thêm vào cho đủ sáng học kinh thi. Miệng đọc sách chán tay lìa đập mùi. Em cố dệt cho rồi chiếc áo hầu để kịp buổi lai kinh. Chàng mắt vào cho ấm lúc gieo sương. Lòng kỳ vọng chàng ơi xin hãy nhớ. Áo lụa nghèo tay bằng áo tràng huyên. Quỳnh Quỳnh ngay nhìn lật cháu mà ta nghẹn ngào muốn khóc. Chân dần lửa yêu đương ta nguyện cùng ai thề vẹn dư chớ chung tình. Mong thương bạc mở âm đã lên vào tầm kẻ lóc chân tơ gỡ lầm ta nhớ mãi hoài lạc ở nơi đây bước thanh trầm trời đất cũng la lầy bao nỗi đất đai cũng có mùi ngọt hơn đồng. Nặng quá âm thời vì ngộ đôi với cha già. Không đâu Quỳnh nghe, Quỳnh nghe sự bất nghĩa của em khiến như ngọn đồi thay. Còn tình tình của cha khiến như ngọn đồi thay. Cây đắng ngày nào không còn nữa. Chất tâm chân tình cao cả của Quỳnh chịu cơ hà cái đất nhà nào không còn nữa chút tâm chân tình cao cả quỳnh em đã chịu cơ hà. Bội tiệm đưa sao quá nhiều bệnh dịch. Xúc năm nào đã là cho lễ dân. Kể từ nay tất cả lời đã trao ta nguyện dân nhạc thề. Dạ vâng, cảm ơn tất cả quý vị đã